Kiểu gì lúc yêu nhau cũng phải ra mắt nhà bạn gái chứ đúng không? Không, thì cha mẹ đã biết cô ấy rồi, sau đó thì mới giới thiệu cho con trai. Lần đầu tiên gặp ba mẹ người yêu mà vào giờ là 1-2 giờ sáng. Rồi, vậy là 4 lần liền rồi. Có kinh nghiệm cuộc sống các bạn ơi. Yes. Vợ chồng ấy đi thăm họ hàng, đàn ông ngủ với đàn ông, phụ nữ ngủ với phụ nữ. Nhưng mà tôi đã xin cưới đàng hoàng, không bị hâm mà. Chào mừng quý vị đã đến với chương trình Nhập Gia Tùy Tục. Chương trình của chúng tôi do Đài truyền hình miền Nam thực hiện. Và thưa quý vị, ngày hôm nay chủ đề của chúng tôi lựa chọn rất phù hợp với lứa tuổi các bạn trẻ, nhưng cũng phù hợp với các gia đình mà đang có con cái ở cái tầm tuổi trẻ mà chuẩn bị dựng vợ gả chồng. Dạ. Tại vì liên quan đến cái buổi ra mắt đầu tiên của con mình đưa bạn trai hoặc bạn gái về nhà. Em còn nhớ cái trải nghiệm mà ngày đầu tiên em về nhà Trấn Thành ra mắt. Thật ra thì cái Đấy, cười rồi. Thực ra cái buổi đó em không phải là cái định đi ra mắt. Tại vì anh với em cũng quen vài tháng. Sau đó thì anh nói bây giờ ghé qua nhà anh lấy đồ một chút xíu được không? Mà trước em chưa bao giờ đi nhà anh ấy cả. Em mới nói là thì anh đi lấy đi. Xong anh nói là thì lần này em lên em coi phòng chung với anh luôn. Tại vì lúc đó là em cũng muốn mua tủ. Thì anh ấy nói là cái tủ của trong phòng anh ấy nó có làm rất là khoa học. Thì kêu em học hỏi để cái đó làm y chang cái tủ đó. Xong rồi thì em nói là không, nhưng mà bây giờ là 1-2 giờ đêm rồi. Giờ này mà em lên mà lỡ mà gặp ba mẹ anh thì chuyện đó nó kỳ lắm. Nó giống như là em là một con gái nó không có ngoan ngoãn. Thì em mới từ chối. Đó thì anh chồng em nói là không, giờ này là ba mẹ ngủ hết rồi nên em đừng có lo cái chuyện đó. Lên coi xí, sau đó thì mang đồ xăm xuống mình đi chơi, đi dạo phố đi. Thì em cứ tin anh ấy. Quá nhẹ dạ. Dạ, em tin anh ấy, sao em đi vô. Lần đầu tiên em vừa bước lên cầu thang lên là tự nhiên em thấy mẹ của anh Thành là mẹ chồng em. Lúc đó em nói thiệt là lúc đó em trời ơi em muốn giết ông ấy, muốn chết luôn. Là tại sao lại là làm cho em phải gặp những cái tình huống mà lần đầu tiên gặp ba mẹ người yêu mà vào giờ là 1-2 giờ sáng mà nó rất là kỳ. Em cảm thấy rất là khó chịu. Sau cái chuyện đó mẹ anh cũng chào một cách rất là ê ngại, em cũng chào một cách rất là ê ngại. Và mẹ anh vô phòng thì tụi con nói chuyện đi. Sau rồi thì em đi vô phòng xong em nói anh Thành trời anh ơi cái này là không ổn. Em không thích cái tình huống kiểu như vậy. Lần đầu tiên gặp thì em phải mặc đồ chỉnh chu hơn, mang quà hay là gì, mang cái trái cây đó vô nhà. Chứ không thể nào mà như vậy anh làm phá hết tất cả mọi cái suy nghĩ của em rồi. Thì anh nói là Xong là mẹ Thành về chắc cũng sẽ trách Thành. Trời ơi sao con mang bạn gái đến không bảo mẹ để mẹ còn make up, mẹ chọn một cái đồ gì đẹp đẹp. Sao lại con về một cái tình huống như vậy? Nhưng mà anh Thành lại nói một câu mà cái kiểu mà em hay nói là người Việt Nam hay nói câu đó đó anh. Không sao đâu. Không sao đâu, nhà anh thoáng lắm, không sao đâu. Không sao đâu, nhưng mà thật là em thì lại có sao. Nhưng mà xin chúc mừng em vì là cái hoàn cảnh ra mắt của em ấy chính ra lại rất tự nhiên. Nó không có sự sắp đặt và nó cũng không có nhiều những cái thử thách lắm. Tuy nhiên với những người mà ra mắt được thông báo trước, được chuẩn bị trước ấy, thì đó là một thử thách mà không dễ gì có nhiều người vượt qua được. Nên ngày hôm nay chúng ta sẽ thử thách với các bạn đến từ nhiều nước, xem là cái hoàn cảnh ra mắt hay là bước vào cái hoàn cảnh ra mắt đấy thì các bạn ấy sẽ hành xử như thế nào. Chúng ta sẽ giới thiệu những bạn bè của chúng ta ngày hôm nay. Dạ. Mời em. Chàng trai nói chuyện cực kỳ lưu loát và nói chuyện rất là dễ đồng tình với phụ nữ. Đó là bạn CJ đến từ Nigeria. Pikachu đến từ Pháp. Victor đến từ Nga. Dennis đến từ Thụy Điển. Sally đến từ Philippines.
Amber đến từ Anh Quốc. Các em có biết là hôm nay chúng ta sẽ nói về chủ đề gì không? Dạ không ạ. Lần đầu ra mắt nhà người yêu, để kiểm tra xem các em đã đủ tiêu chuẩn để bước vào chương trình ngày hôm nay chưa. Chương trình có một số câu hỏi nhỏ. Ở Việt Nam khó nhất là các ngôi thứ và cách xưng hô, vì chúng ta không biết được là người này là nên gọi bằng gì. Thì bây giờ câu hỏi đầu tiên, vợ của em ruột của bố thì gọi là gì? Xin mời Amber. Mợ. Là mợ. Hai bà này chọn là mợ đúng không? Mợ. Xin chúc mừng hai em đã bị loại. Rồi. Đây là em trai của bố. Em ruột của bố vợ. là em ruột của bố là gì hay gì? Gì á? Vợ Gì? em ruột của bố của mợ. Gì? Không. Thím. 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 Đinh đinh, chúc mừng CJ. Tiếp theo, vợ của em trai ruột của mẹ là gì? Em trai ruột của mẹ là cậu, còn vợ của cậu là mợ. Chính xác, suy luận rất là logic. À. Như vậy là hai anh chàng này có vẻ khá đủ tiêu chuẩn trong việc là có thể đến ra mắt nhà người yêu được rồi. Vâng, còn lại thì có rất nhiều những cái xưng hô khác mà ở từng vùng miền khác nhau sẽ gọi khác nhau. Có những miền gọi bác là bác, có những miền gọi bác lại là bá. Cái mà em ngạc nhiên nhá là tiếng Việt là ngôn ngữ ghép từ với nhau ấy. Thì ví dụ trong tiếng Ả Rập không có một cái từ dành cho mợ hay là thím mà sẽ gọi là vợ của em trai. Thì tại sao tiếng Việt là trong khi là một ngôn ngữ ghép từ mà lại phức tạp và phong phú như thế nhỉ? Em ơi, bây giờ anh ngồi cạnh mợ của anh muốn nói chuyện là mợ ơi, cháu hỏi một chút. Lại là vợ của em ruột của mẹ ơi, cháu hỏi một chút thì nó sẽ rất là mất thời gian. Và chúng ta cùng chào đón khách mời đặc biệt của chương trình ngày hôm nay, ca sĩ Sĩ Thanh. Dạ em xin phép chào quan viên hai họ. Vâng. Hôm nay gia đình mình đông vui quá. Quá đông vui luôn. Và em ca sĩ đến với chương trình thì đương nhiên phải có một món quà đặc sắc nhất của ca sĩ rồi. Xin gửi em. Dạ. Chúng ta dành một tràng pháo tay cho một ca khúc của Sĩ Thanh. Nếu anh buồn thì hãy đến bên cạnh em. Nếu anh cần em luôn ở đây. Nếu một ngày anh cảm thấy mệt mỏi, thế giới như quay lưng, thì vẫn còn có em nơi đây. Quá khứ nào đầy những nỗi đau buồn, hãy cùng em đi tìm giấc mơ. Như hai đứa trẻ tìm niềm vui bé nhỏ, anh hãy vững tin ngày mai đến sẽ tốt hơn. Dù trong bóng tối cô đơn lặng lòng, em vẫn có một người để yêu. Đặt bàn tay lên tim em đi, anh luôn ở nơi chân đây. Dù anh có bước đi xa khỏi em vẫn luôn ở phía sau. Vẫn dõi theo anh bằng đôi mắt chứa đầy yêu thương. Thực sự lúc này bản thân anh cảm thấy mệt mỏi. Cuối cùng nhịp sống hiện đại cũng nhiều lúc anh phải tự hỏi yêu thương ở nơi đâu, trong những dạo rồi muôn màu. Nghĩ nhiều thêm đau đầu, những suy tư anh chôn giấu. Em yêu, em đang nơi đâu? Cho anh tình yêu, cho anh nụ hôn, cho anh vòng tay, cho anh hơi thở ấm áp sát bên cạnh anh. Hát khúc ca màu xanh, tắm mắt một lát cho tâm hồn vốn dĩ đã tan nát của anh. Nếu anh buồn thì hãy đến bên cạnh em. Nếu anh cần em luôn ở đây. I'm here baby. Nếu một ngày anh cảm thấy mệt mỏi, thế giới như quay lưng, thì vẫn còn có em nơi đây. Come to me. Quá khứ nào đầy những nỗi đau buồn, hãy cùng em đi tìm giấc mơ. We are five. Như hai đứa trẻ tìm niềm vui bé nhỏ, anh hãy vững tin ngày mai đến sẽ tốt hơn.
cuộc tình có ngọt rồi có đắng, nhưng anh vẫn biết rằng em ở ngay đây, ngay phía sau này. Ôm chặt anh để anh cảm nhận thấy em lúc nào cũng vậy, cứ âm thầm và lặng lẽ. Anh trưởng thành cũng đâu còn là một đứa trẻ, nhưng sao em vẫn cứ ấm áp và ngọt ngào đến vậy. Nếu có một nơi để trở về thoát khỏi những cay đắng ngọt tự vệ thì đó là vòng tay của em. Dù trong bóng tối cô đơn lạc lõng, em vẫn có một người để yêu. Đặt bàn tay lên tim em đi, anh luôn ở nơi chốn đây. Dù anh có bước đi xa khỏi em vẫn luôn ở phía sau. Vẫn dõi theo anh bằng đôi mắt cho chứa đầy yêu thương. Bên anh những lúc anh buồn tủi, bên cạnh anh những lúc anh vui. Là em, vẫn chỉ là em, là anh. Bên anh những lúc anh buồn tủi, bên cạnh anh mỗi lúc anh cảm thấy vui. Là em, vẫn là em. PDJ SC Thanh Singer. Cảm ơn rất nhiều ạ. Tiếp đi. Giải tán mọi người ơi, giải tán. Quá, xong rồi. Đây, Nhạc mà hay em quá gia ta. đình chả mấy khi xôm thế. Chị Thanh đã làm gì với mọi người mà mọi người phải ra ngoài vậy vậy? Trời, mọi người quá đáng yêu luôn á chị ơi. Xin cảm ơn ca sĩ Sĩ Thanh. Một không khí rất là sôi động để khiến cho chương trình ngày hôm nay bắt đầu có tí nhiệt. Dạ. Lát nữa cháy to hơn. Bây giờ trước khi chúng ta vào chương trình, mọi người cho hỏi trong đây những ai đã từng ra mắt nhà người yêu rồi? Giơ tay. Ôi dồi ôi. Ôi ơi. Hai tay, hai chân. Hai tay tức là giơ mấy lần rồi thôi. Một Cả hai tay, cả hai chân luôn. Tay, hai Rồi, chân. ok. Ủa, Salim. Salim chưa được ra mắt nhà người yêu. Mà vợ nhưng đâu có phải là ra mặt người yêu. Kiểu gì lúc yêu nhau cũng phải ra mắt nhà bạn gái chứ đúng không? Không. Không luôn. Không, bố mẹ thì nó là sẽ chuyện khác với cả cái chuyện nó người yêu. Thì cha mẹ đã biết cô ấy rồi, sau đó mới giới thiệu cho con trai thì đi cùng cha mẹ để ngồi cùng cô ấy trao đổi xem hai người có hợp nhau không. Ở Việt Nam gọi là bước dọn ngõ. Ông này ông xanh các bước lắm. Vâng ạ, thì sau đó thì sẽ về nhà. Một tuần sau ấy, gia đình của chàng trai sẽ gọi lại cho gia đình của cô gái mới nói cái kết quả. Thì chúng tôi muốn cưới con gái của Gia đình bên đấy. Đấy, thì gia đình của cô ấy cũng sẽ có những quy định của họ là họ có khi là chưa ứng cái chàng trai đó, họ sẽ tìm hiểu, tức là trong một tuần này ấy, thời gian để tìm hiểu về gia đình của nhau. Thì giống như cũng ở Việt Nam ngày xưa ấy, Nhà nào sẽ phải nói trước cái quyết định của mình. thường nếu như mà kết quả nó tiêu cực ấy thì là sẽ gửi qua một ai đó. Nếu như mà đồng ý và rất là muốn cưới cô ấy thì cũng sẽ gọi điện hoặc là đến tận nhà cũng nói là cái thế này thế kia. Nói chung là sẽ phải tìm hiểu hết tất cả mọi thứ. Đó là cái cách truyền thống mà vài năm gần đây nó cũng mất đi dần. Việc chàng trai cả cô gái có thể là từng quen nhau, có thể là quen nhau trên mạng hoặc là có thể gặp nhau tại trường hay là chỗ làm việc và người ta có thể tình cảm với nhau, thích nhau các thứ. Thế nhưng mà vẫn giữ bí mật là như là hai người không quen. Chàng trai sẽ đến nói chuyện với mẹ, bà mẹ ơi tôi thích cô này kia nhưng mà này không được nói chuyện với bố nhá, không thì lại nghĩ là con hư. Đấy, thì là mẹ sẽ giả vờ như là không biết đến nhà của cô ấy. Sau đó rủ vài người phụ nữ trong gia đình đến xem xét cô ấy như thế nào, thế này kia, cao thấp rồi xinh đẹp thế này kia. Đấy, xem cô ấy có giỏi thật sự không, có thế này kia không. Thưa ban đầu thì chúng tôi nghĩ rằng là Salim thật là may mắn vì không phải trải qua những cuộc ra mắt căng thẳng như kiểu ở Việt Nam. Nhưng hóa ra là ở đất nước của anh ấy thì cái quy trình để có thể cưới được nhau nó căng thẳng như đi đấu thầu ấy. Còn căng thẳng hơn cả Việt Nam luôn. Đại khái là hai bên gặp nhau rồi bàn bạc alo tôi đồng ý nhá, ok. Không, nhưng mà em rất là thích những cái bước như vậy ấy. Nó đi từng giai đoạn này, nó có một cái sự sắp xếp truyền thống rất là hay, nó rất là đẹp. Nó là chuyện của hai gia đình ấy. Cho nên khi mà tôi gặp một cái vấn đề nào đó trong chuyện đám cưới của tôi thì gia đình của tôi sẽ hỗ trợ, gia đình của cô ấy cũng có thể hỗ trợ. Tổng cộng còn bao nhiêu bước? Còn nhiều lắm. Rất nhiều. Đây mới là cái bước đầu thôi. Bước đầu kia. Nhưng mà đấy, trừ trường hợp Salim là chưa ra mắt nhà người yêu bao giờ, tất cả số còn lại đều đủ tiêu chuẩn để tham gia vào chương trình gọi là vote. Nhưng mà không sao, em cũng có thể vote luôn được tại vì em là người quan sát. Bây giờ anh sẽ hỏi, lần đầu ra mắt nên lấy lòng gia đình người yêu bằng mọi giá, đồng ý hay không đồng ý? Cái từ mà em không đồng ý ở đây là bằng mọi giá. Me too. Anh sẽ giới thiệu cho em tại sao. Có thể cô gái rất thích ăn mặc kiểu sexy, gợi cảm. Thế nhưng mà về nhà bạn trai lại là gia đình kiểu rất truyền thống nên muốn lấy lòng bằng mọi giá thì cô không được chọn bộ đẹp nhất mà cô ưng ý. Cô phải chọn một bộ kín cổng cao tường.
Hai, mình không biết nấu ăn cũng vẫn phải cố le ve vào trong bếp để xem là cái này để con giúp, cái kia để con giúp các kiểu. Như đàn ông một anh đến có thể không biết uống rượu nhưng mà thôi để lấy lòng nhà gái cũng uống hết, xong về say quắc cần câu ra, thậm chí lúc sau say quá thôi anh ơi anh tự uống đi. Anh thì theo cái hướng là thôi bằng mọi giá. Vì sao? Vì sao? Anh nhớ cái lần mà ra mắt đầu tiên ở nhà bố mẹ vợ anh thì là anh chỉ thay đổi một chút trong cái việc là cái phong cách ứng xử và nói chuyện. Bình thường ngày đấy anh có biệt danh là Dũng đê tiện. Cái gì? Dũng đê tiện á? Dũng đê tiện. À, Dũng dây điện. Phong cách thì ngổ ngáo, đầu tóc thì dài, trông không được ngoan hiền lắm. Mà bố mẹ vợ của anh bây giờ thì cả hai đều là giáo viên lịch sử và giáo viên dạy tiếng Nga về sau là dạy tiếng Anh. Thế nên là anh căng thẳng. Cái này là vô cùng bình thường mà. Nếu mà mình có một người yêu thì mình rất là quý người này. Và khi mà mình gặp ba mẹ của họ là dĩ nhiên hai con người này là hai con người quan trọng nhất trong cái cuộc đời của người yêu của mình. Thì dĩ nhiên là mình phải cố gắng. Ở bên Anh á, họ có cái từ là put your best foot forward, là mình bước vào trong cái hoàn cảnh tốt nhất có thể, nhưng mà mình không có bán đứng cái bản thân của mình. Không bán đứng bản thân. Còn gặp bố mẹ, ok thì em thích nhi, em không biết, ok thì em phải diễn một chút xíu, nhưng mà diễn một chút ít thôi, bởi vì đây là một cái test để mỗi người biết hai người này có phù hợp nhau không. Trên thực tế em đến ra mắt nhà bạn trai rồi đúng không? Lúc em giơ cả hai tay tức là phải ra mắt 2 lần rồi đúng không? À, hai tay hai chân. Hai tay hai chân tức là 4. Rồi, vậy là 4 lần liền rồi. Có kinh nghiệm cuộc sống các bạn ơi. Yes. Ok, em cố gắng ngoan mà em cũng cố gắng tự nhiên. Nếu cả bố mẹ không thích em vì em là em thì ok, đấy là sự lựa chọn của bố mẹ. Nhưng mà nếu em phải diễn, em phải rất là ngoan như vậy và người ta thích thì điều này em cảm thấy khó chịu. Không phải là riêng bố mẹ chồng sẽ được quyền chọn mình, soi mình, tức là sẽ có quyền chọn, mà là Mikachu cũng phải xem xét liệu hai người này có phù hợp để làm bố mẹ cho mình không. Và theo em thì em có một câu nói, em đối xử với bố mẹ của em như thế nào, em sẽ ứng xử như vậy trước mặt bố mẹ vợ. Ok. Tức là đến một cái là gục đầu vào lòng mẹ vợ. Mẹ ơi, lâu lắm con mới gặp mẹ. Rồi, Sĩ Thanh thì sao? Thì em cũng ra mắt hai gia đình. Hai gia đình nhưng mà cái giai đoạn nó khác nhau, lứa tuổi của mình nó khác nhau, thì những cái cách ứng xử và cái suy nghĩ của mình nó cũng khác nhau. Gia đình của bố mẹ chồng hụt đầu tiên của em á là khi em còn tuổi teen, chỉ mới có 18 tuổi thôi. Chỉ có 18 tuổi thôi đã ra mắt rồi. Tại vì cái bạn trai đó rất là thương và cũng nghĩ tới cái vấn đề lâu dài cho nên mới dẫn ra mắt bố mẹ. Đứa con gái 18 tuổi chưa có địa vị xã hội, chưa kiếm được tiền, chưa trưởng thành thì cái cách suy nghĩ của mình nó hoàn toàn khác. Bản tính như em là một cái cô gái hình ảnh bây giờ là sexy rồi. Cái thời đó mà khi mà mặc áo dây cũng là đòi dữ dội thì em cũng đã cố gắng dẹp bỏ hết tất cả cái áo dây của em, cất dây hết vô em kính cổng cao tường đóng thùng rồi các thứ. Rồi em tới rất là lễ phép. Có một cái ức chế tức là em bị áp lực bố mẹ của bạn rất là thành công, làm cho mình cảm thấy mình nhỏ bé, xong mình bị áp lực, từ đó ảnh hưởng tới tâm lý của mình không có như bình thường. Tới đó là em im luôn. Em hết nói luôn. Dạ em cứ chuyện dạ thì biết cười thôi, cảm thấy mình không được thoải mái. Ở lứa tuổi đó của em thì cảm thấy như vậy. Nếu như em thoải mái nhất em sẽ như nào? Nếu như thoải mái nhất là em sẽ nói qua cái giai đoạn thứ hai, là cái gia đình thứ hai đó. Gia đình thứ hai là khi mình đã trưởng thành rồi, mình có suy nghĩ, mình tự tin, mình kiếm được tiền, mình có địa vị xã hội, tất cả mọi người cũng biết. Lớn rồi mình biết được ở đâu là giá trị của bản thân mình nên làm cái gì để đúng chừng mực của mình, không phải là tới nhà phụ huynh mặc đồ di diễn này không có được rồi. Thoải mái nhất có thể nhưng mà không phải lố lăng. Và cái thứ hai mà em cảm thấy là cái độ tuổi của mình làm suy nghĩ và cách ứng xử của mình suy nghĩ, đó là em là chính bản thân em biết pha trò, em biết làm cho những người thân bạn trai ấn tượng về em. Thế hôm đấy có thể hiện gì không? Hôm đấy có phải rửa chén không? Em ghét rửa chén lắm. Ghét rửa chén. Năm đấy em bao nhiêu tuổi? Năm đấy thì em tầm 28 tuổi. 28 tuổi. Và tức là lần trước là 18 tuổi. Tức là sau 10 năm ôn thi em thi lại đã qua được cái môn ra mắt đấy. Em bảo là sợ rửa bát, anh sẽ giới thiệu với em một hình ảnh một người trong một buổi ra mắt và cô ấy phải đối mặt với việc gì. Xin cho tôi bức hình lên trên màn hình ạ. Ta-da! Ai đây nhìn quen đấy nhỉ? Môi trường như vậy. Vâng, hình ảnh này chúng tôi ghép đấy. Vì Harry Won lúc nãy nói rằng là cái lần ra mắt đầu tiên của cô ấy cũng hơi có vẻ bất đắc dĩ. Bất đắc dĩ thì trong tình huống là cũng không được, nhưng mà đây là chuyện bình thường. Ủa mà anh ơi cho em hỏi nè, anh thấy là hiện đang Việt Nam
cho là những cái điều này là bình thường không anh? Ngay kể cả như anh về quê ăn uống nhá. Dạ. Là cứ mặc định luôn là cứ xong bữa tiệc là thấy các bác các chú ê, đàn ông lên đây, đàn ông lên đây. Xong bắt đầu lại ngồi uống trà rồi nói chuyện, trong khi là các bà, các bác, các cô thì lại lúi húi là bê đồ xuống. Tức là mọi người đều đồng thuận với nhau trong việc đấy. Vì cho rằng là cái công việc lao động của đàn ông là hàng ngày đi kiếm tiền, phụ nữ ở nhà làm những việc nhỏ và mỗi người họ phân công, họ đồng tình trong cái việc đấy. Chứ gặp một mình em chắc khóc thét. Một mình anh mà ngồi trước đống bát này thì phút mốt là anh cho xe chở đi chỗ khác ngay, mua về đống bát mới. Mà gặp bản thân em trong cái trường hợp đấy thì em sẽ mở một game luôn. Game làm vỡ bát. Vỡ bát. Dennis, em ở trong tình huống này thì em xử lý như nào? Cái này là một trường hợp rất là đặc biệt. Thực tế là ở Thụy Điển bình thường không cần rửa chén như vậy, chỉ phải một ít nước và trong cái máy. Vậy nhưng mà em có thể nói là ở Thụy Điển là gặp bố mẹ lần đầu tiên không là cái gì rất là đặc biệt. Em thấy mỗi lần khi em gặp bố mẹ của các bạn trai cũ, em cố gắng giống như một phỏng vấn, như một người muốn làm việc ở một công ty. Người đó phải cố gắng làm ấn tượng tốt. Đây bây giờ mình sẽ hỏi Victor. Victor là ra mắt nhà bạn gái rồi đúng không? Bạn gái người Nga hay bạn gái người Việt? Người Việt. Thế thì khó hơn một tí rồi. Về lúc chúng ta là gặp mẹ, trước kỳ đêm chúng ta là nói chuyện với mẹ, và mẹ là ai và mẹ làm gì. Lúc mình gặp là nói chuyện thoải mái, nhưng mà lúc trước là mẹ rất là khó chịu, không bao giờ và nói chuyện thoải mái cho người lạ, nhưng mà sau đó là mẹ nói là cho bạn gái là chuẩn được. Chuẩn mẹ nào. Tức là ban đầu mẹ bạn gái rất là khó tính, rất khó chịu với sợ. Theo kinh nghiệm của em á, ở Úc nè, hoặc bên Anh hoặc bên Đức, cái ra mắt á, nó rất là bình thường. Nó không có phải là một cái gì đó đáng sợ. Đã tới gặp ba mẹ của người yêu của mình á, thì thật ra là họ nói chuyện rất là nhỏ nhàng, rất là lễ phép và rất là luôn luôn muốn hỏi để mà biết cái tâm của mình là ai, mình là ai, muốn biết mình là ai, thế thôi. Có thể gặp nhau ở một quán ăn, ít khi về nhà lắm. Cho dù mà về nhà của bạn trai đi chăng nữa thì cũng là người mẹ sẽ nấu một bữa ăn cho thật là ngon, rồi cái mời nhau ăn, rồi trong buổi ăn đó là sẽ trò chuyện. Không có cái kiểu mà tạo áp lực cho cái bạn gái của con trai của mình, tại vì nếu mà như vậy thì sợ giống như là mình đang can thiệp vào trong cái mối quan hệ cá nhân của con của mình. Hàn Quốc á, người ta không có đi, con gái không chịu đi ra mắt, tại vì sợ là ra ngoài đó xong rồi thì ba mẹ của bạn trai mình kêu làm cái gì mình không biết, cái nào là nên làm và cái nào là không nên làm, và lỡ mình làm rồi sau đó thì mình tự nhiên mình vô nhà đó là cái công việc nội trợ của nhà đó là coi như là tự nhiên bản thân mình phải làm. Không thoải mái và người ta cảm thấy là ủa bây giờ con của cô cũng là con đáng yêu của cô, nhưng mà con cũng là con đáng yêu của ba mẹ của con, cho nên là người ta không có thích đi nhà bạn trai trước khi hôn nhân, mà người ta cảm thấy là sau khi mình tìm hiểu kỹ và mình muốn tiến tới chuyện kết hôn thì lúc đó mới ra mắt, cho nên đa số là người ta sẽ không có đi nhà bạn trai cho đến khi quyết định kết hôn thì lúc đó mới ra mắt đàng hoàng. Đứng ngược lại bạn trai phải đến nhà em thì sao? Thật ra con gái cũng không thích bạn trai tới nhà mình. Mình cũng không biết là người này sẽ đi tới đâu là thứ nhất, và thứ hai á, người ta cũng rất là lo sợ là khi mà ba mẹ mình gặp người yêu đó, có nghĩa là con đã chắc chắn với mối tình này thì mới dám ra mắt, còn ai cũng gặp á, thì ba mẹ sẽ cảm thấy là sao con mình nó kém thế nhở. Với lại tôi cũng không có nhu cầu gặp nhiều người yêu của con. Cái mối tình nào mà cảm thấy chắc chắn thì con hãy dẫn cho ba mẹ coi. Trong trường hợp mà ra mặt người yêu ấy thì bố mẹ không đồng ý về người yêu của mình, chẳng hạn đây là người yêu của mình đi cùng, mình giới thiệu cho khôn thế. Không phải là Mika nữa, chẳng hạn đây là ví dụ thì các bạn ấy có tiếp tục có tình cưới của ấy không? Em từng gặp bản thân em trong cái tình huống này rồi. Em yêu cô bé này đâu đó khoảng 4 tháng. Và lúc đấy chưa có chuyện là ra mắt gì đó. Chỉ có là hôm đấy là em đến nhà em đến đón. Thì bố của bạn ấy có nhìn thấy em qua cửa sổ. Bố mẹ đã phản đối kinh khủng luôn. Thế là em không nghe, em cứ yêu thôi. Thế em bảo thôi được rồi, bây giờ anh sẽ nhắn một tin nhắn cho em là mình chia tay nhau. Em hãy cho bố mẹ xem nhưng mà mình vẫn yêu nhau nhé. Ok, thế là bọn mình vẫn làm thế trong đâu đó khoảng 2-3 tháng gì đó. Sau đó là em lên một cái kế hoạch hai đứa mình sẽ đi Đà Nẵng. Thế là
không biết thế nào hai đứa đã đi rồi. Bố mẹ bạn ấy có phát hiện là mình đang đi Đà Nẵng. Thế là bố mẹ bắt bạn ấy phải về ngay lúc đấy. Bố của bạn ấy có nhắn em một câu: tôi tôn trọng cậu bởi vì cậu là người nước ngoài chuyên gia đến Việt Nam làm việc, nhưng mà cậu đừng gặp con gái của tôi nữa. Còn trước đấy thì chị của bạn ấy đã nhắn tin với em nhiều rồi, bảo là em sắp làm gia đình của bạn ấy tan vỡ các thứ. Ủa, đành phải chia tay bởi vì em không muốn, em không thể ích kỷ được đó, cho nên là em đã phải ràng buộc. Bố mẹ đã phản đối thì tại sao lại CJ lại tiếp tục cố tình yêu mà lại không tôn trọng lựa chọn của bố mẹ cô ấy? Có thể là lúc đấy bố mẹ bạn ấy chưa biết mình là ai bởi vì chưa gặp lần nào. CJ có cái tư duy là nếu mà sau này có cơ hội để gặp, tiếp xúc với nhau, tìm hiểu đến nhau thì biết đâu lại đồng ý. Thông qua câu chuyện này thì bây giờ thì mình sẽ vote thử đi nào. Nếu ba mẹ không cho phép gặp người yêu của mình có chấp nhận hay là mình không chấp nhận? Thật ra thì bà tôi Harry nghĩ là không tiếp tục là vì mẹ mình đã kết hôn mà không có nhận được sự đồng ý của ông bà ngoại. Mỗi người nghĩ là gia đình đa văn hóa, có tình yêu là được hết, nhưng mà thật ra thì nhiều cái vấn đề mà mình cũng không hiểu là nó có thể xảy ra những cái vấn đề đó. Bà tên Harry cũng là con lai và mình nghĩ là mình cũng hiểu hai quốc gia hết. Nhưng một khi mình lấy chồng người Việt thì đúng là có nhiều cái mình cũng không thể hiểu được hết tất cả. Và mình cũng cứ thắc mắc là tại sao lại như vậy. Mà thật ra thì mình suy nghĩ lại đơn giản là người trong nước cũng có người hợp tính với mình, có người không hợp tính, nói chuyện lưu loát được hết, nhưng cũng có người hiểu và không hiểu. Còn đằng này nếu giống như trường hợp như gia đình Harry, hai quốc gia khác nhau, là ngôn ngữ đã không thể thuần 100% một cái hướng nào đó. Như gia đình Harry thì Harry cũng có nói rồi là chỉ có ba Harry là nói tiếng Hàn Quốc, mẹ Harry thì không biết nói tiếng Việt. Thì đôi khi ba diễn tả không được thì mẹ cũng không hiểu, và đôi khi mẹ nói ba không hiểu rất nhiều thứ mà mình không thể nào mà hiểu được. Với cái thời điểm đó thì ba mẹ mình lại là đâu có biết là Việt Nam thế nào, Hàn Quốc thế nào, không có học hỏi trước. Chỉ là hai người đã ở bên Hàn Quốc và gặp nhau trong một cái công ty, sau thì hai người học hỏi về mình dạy tiếng Anh đi rồi này nọ, xong rồi vô tình gặp nhau như vậy và yêu luôn, sau đó thì lấy nhau luôn mà không có nhận được sự đồng tình của ông bà ngoại. Ba Harry là một người quá nghèo, còn mẹ Harry thì cũng là gia đình cũng là được và được cưng chiều từ nhỏ, thì không chấp nhận được là tại sao con của mình lại cưới với một người nước ngoài mà trong Hàn Quốc thời điểm đó là rất là phong kiến. Người nào mà lấy chồng người nước ngoài á, người ta sẽ nghĩ hai cái vấn đề: thứ nhất, con gái này không đàng hoàng, thứ hai là chắc con gái bị cái chuyện gì không hay ho xảy ra. Thời xưa của Hàn Quốc người ta rất là tự hào về họ là một dân tộc, một dòng máu. Thật ra thì lúc đó mẹ Harry cũng có nói là đúng là ba mẹ nói cấm là đều có lý do hết. Thì lúc đó mẹ vì tình yêu bùng cháy quá là lấy luôn. Nhưng mà đôi khi mẹ cũng nói là mình cũng phải suy nghĩ đến cái hướng ba mẹ, tại sao ba mẹ lại cấm. Ba mẹ Harry là vì tình yêu cũng cố gắng vượt qua. Nhưng mà thật ra thì trong thời gian mà hơn 30 năm trời, họ có nhiều cái tranh cãi tới bây giờ vẫn còn, nó không thể nào mà hết được. Em chỉ muốn hỏi là tức là chị đã trong trường hợp đó chưa và chị đã quyết định nào? Cũng trong cái trường hợp mà Harry với anh Thành là lúc đó là mẹ Harry đã bó tay Harry rồi. Tại vì mẹ Harry đâu có cấm anh Thành. Mẹ Harry không cấm. Lúc đó là Harry đã 30-31 đó, mẹ Harry là lấy được ai lấy được con là mẹ mừng lắm rồi, kiểu như vậy. Sợ bị ế nên mừng quá. Với lại anh Thành là một người quá tinh tế và anh Thành là một người cực kỳ biết lấy lòng phụ huynh, thật sự là rất là tuyệt vời. Tới bây giờ mình còn cảm thấy là không có con rể nào mà như anh Thành hết. Harry cảm thấy là Harry là một người quá may mắn cho nên mới được như vậy. Nhưng mà đúng là cái mới kết hôn đó, trong vòng 6 tháng là cũng gây lũ rất là nhiều thứ về mấy cái chuyện vớ vẩn. Mà vì những cái đó là vì phong tục văn hóa nó khác nhau, vì những cái từ ngữ dùng từ nó khác nhau. Giống như là cái từ văn minh của Hàn Quốc là cái gì mà lớn lao vĩ đạo, còn bên Việt Nam thì cái từ văn minh nó rất là casual, nó rất là xài một cách rất là nhẹ nhàng được rất là nhiều vấn đề mà bây giờ thì đã hiểu, rất là hạnh phúc rồi. Tức là bản thân em đang từ khi em mà phản đối ấy, thì em cũng dựa trên một cái trải nghiệm thực tế, đó là khi em đã có ý định là cưới một người vợ Việt Nam và bố mẹ em đã phản đối. Khi mà nghe phản đối của bố mẹ ấy, thì em cũng thấy vâng, có lẽ bố mẹ cũng đúng. Suýt nữa là mình kiểu đây mình đi sai cái hướng
sai cái văn hóa của mình, sai cái lối sống mà tôi lớn lên từ bé đến khi mà hiện tại ấy. Nên em đã phải đánh đuổi cái tình yêu mà em rất là thích. Cũng mong cô ấy là cũng trong truyền hình có thể nghe cái câu chuyện, lời chia sẻ này và có thể hiểu và thông cảm khi mà tôi đã không thể tiếp tục cùng cô ấy. Nhưng mà tại sao bố mẹ Salim lúc đấy không đồng ý? Số cái liên quan đến tôn giáo ạ. Thực tế thì cô ấy cũng đã không muốn vào tôn giáo. Thụy Điển rất là thoải mái, rất là đơn giản. Giống như bố mẹ của Denise chưa bao giờ nói là Denise phải làm như thế nào, phải làm việc với cái này, phải yêu một người như thế nào. Nên khi Denise nghe một người nói cảm thấy hơi phức tạp, anh chị cô cảm thấy là đôi khi cảm thấy hơi mệt về văn hóa và có một mong muốn là tại sao không đơn giản hơn. Nó là cả một cái truyền thống lâu dài và mọi người đã thành một cái ý thức hệ để mọi người dùng cái quan điểm đấy như một cái kính ấy, và mọi người nhìn tất cả mọi người khác thông qua cái kính đấy. Và ngoài ra do cái tôn giáo nữa, khi mà em theo điều đó, em có một cái niềm tin rất lớn. Em phải sử dụng cái quả dưa hấu ở trên bờ vai của em. Đấy, thì nếu như mà em cảm nhận được, em thuyết phục được thì em theo. Cho nên khi mà em đã theo được rồi, em có một cái niềm tin rất lớn rồi, em có thể cảm nhận được là tất cả mọi thứ đều đúng. Và em lấy đó là một cái hệ thống, một cái đo ấy, một cái đo cho một cái đời sống của em. Mỗi thứ em phải đo theo cái tôn giáo của em thì em làm theo. Em thấy mọi thứ trong cuộc sống em có sự sắp xếp này, có mọi thứ nó rất là gọn gàng, rất là ổn định và rất thoải mái, không phải nghĩ lo đến cái này lỗi kia không. Bây giờ anh em mình vote một cái này nó hay hơn này. Đây là giả sử là người yêu của chúng ta không ở cùng thành phố mà ở một thành phố khác, đến nhà người yêu để ra mắt thì tối hôm đấy phải ngủ lại ở nhà người yêu. Vậy thì lần đầu ra mắt nên ngủ cùng phòng hay khác phòng với người yêu? Cùng phòng là màu xanh, khác phòng là màu đỏ. Nào, xin mời mọi người. Cùng phòng. Sao nhiều đỏ vậy? Cùng phòng. Nhưng mà không có phòng khác. Không phải là không trả lời mà là... Trời ơi, khổ quá. Tình tích, CD đã từng gặp cái trường hợp này 2 lần rồi. Và cả 2 lần này là CD đều ngủ ở nhà bạn, đều ngủ cùng phòng bạn gái. Tuy nhiên, trong trường hợp văn hóa của gia đình đó, hoặc là cô bé đó nói cho em là anh ơi, trong nhà em người ta không làm thế, thì em vẫn sẵn sàng em ngủ riêng, thì em sẽ theo văn hóa của nhà đó. Chắc mọi người đã sẵn sàng, nhưng mà cái này anh muốn làm gì? Đương nhiên là muốn ngủ. Chắc chắn mọi người đã sẵn sàng, nhưng mà muốn gì? Đã sang nhà bạn gái rồi thì ai muốn ngủ sofa. Còn lại nhá, các trường hợp các nhà ấy thì là gì? Giả sử cô gái về ra mắt nhà bạn trai thì nếu mà không muốn ngủ cùng thì tối đấy có thể phải ngủ với mẹ chồng mới là kinh hoàng. Phải ngủ cùng mẹ chồng hoặc ngủ với em gái của chồng. Em nghĩ đừng mà vô duyên mà cũng ngủ chung như thế thì cứ ngủ riêng. Không phải lúc xong nào cũng về ngủ nhà giường. sau đó thì là muốn thế nào thì cũng được, còn ở nhà bố mẹ thế mà lại làm như thế mà chụp cưới nhưng mà thì xin lỗi nha, bố mẹ mình không hết, họ biết mình làm cái gì. Phải không? Salim không đồng ý. Nhưng mà nếu là gia đình của bạn gái nói với Salim cứ ngủ ở trong phòng ngủ của bạn gái của tôi, thì Salim có từ chối rằng no, tôi sẽ ngủ trên sofa. Ngoài việc là tôi có một cái văn hóa nó là như thế sẵn rồi, tôi có mà văn hóa của Việt Nam cũng khá là giống về văn hóa của tôi. Cho nên tôi cũng rất là mong những bạn trẻ cũng đang theo dõi cái chương trình của chúng ta, khi mà họ đã ra mặt gia đình, tốt nhất là cứ giữ hết sức lịch sự, ngủ ở riêng và đừng có vô duyên mà ngủ chung như thế. Đừng có vô duyên mà ngủ chung như thế. Đến khi các bạn nghe rõ nhá, đừng chính xác là mong muốn nếu là gia đình gì? rất muốn là rất đồng ý, hai tay hai chân. Tôi chuẩn bị tấn công này, nói đi ông ơi. Vâng ạ, em nghĩ là như thế. Vấn đề ở đây là lần đầu tiên, cái ngày đầu tiên ra mắt mà ngủ chung luôn thì thật sự mà nói thì ở bên Hàn Quốc á, thì người ta cảm thấy là biết là hai đứa đã làm cái gì rồi. Nhưng nếu mà nó công khai trong người lớn biết là chúng con vậy đó, nó giống như là không có tôn trọng người lớn à, cho nên nó muốn làm gì làm kiểu như vậy, không coi ai ra gì. Với lại thứ hai nữa là nếu mà làm như vậy thì giá trị của phụ nữ mình bị giảm. Thì đúng mà. Thì em nói cái mối tình mà em 18 tuổi đó, có một lần cả gia đình cùng đi du lịch, là gia đình bạn trai có mời em đi du lịch luôn. Tụi em không thể được ngủ chung phòng ở resort đó, mà phải thuê riêng một phòng. Em phải ngủ chung với lại bạn của mẹ bạn đó. Tức là
cái này cũng phải tùy thuộc vào từng gia đình và từng lối sống của gia đình. Và em cũng muốn chia sẻ một thí dụ như nếu mà trường hợp mà ở xa đi mà bạn gái phải ở lại mà không có phòng thì làm sao? Đúng rồi. Thì chính xác trường hợp em cái... Bố bạn gái em thì lúc nào cũng ngủ trên sofa ở dưới tầng 1. Mẹ bạn gái em mất rồi. Trên tầng 2 cũng có một phòng ngủ. Đấy là phòng ngủ của em gái, bạn gái. Còn trên tầng 3 là phòng của bạn gái. Còn trên tầng 4 thì là phòng thờ. Thì bây giờ mọi người hỏi ngủ ở đâu à? Đơn giản. Em gái ngủ với em gái hả? Không, tất nhiên em không được ngủ với em gái, mà hai chị em gái đấy ngủ với nhau, còn em ngủ một phòng riêng. Đúng rồi. Ở bên ngoài em đi cả người trong vợ chồng ấy đi thăm họ hàng, vợ chồng nhá, không phải là bạn trai bạn gái như mọi người đang nói, mà vợ chồng ấy mà đến thăm họ hàng ấy, đàn ông ngủ với đàn ông, phụ nữ ngủ với phụ nữ. Không, đấy là trừ phi không có đủ chỗ ngủ, còn không thì vẫn phải ngủ cùng nhau chứ có gì đâu. Thế mà lịch sự. Từ từ. Đi hơi quá. Nói về chưa cưới, tôi có thể đồng cảm với ông ấy. Nhưng mà tôi đã cưới vợ rồi, tôi đã xin cưới đàng hoàng. Mà tôi lại còn bảo là tôi không được ngủ chung với vợ tôi. Ông bị hâm mà, ông bị hâm mà. Ngủ một đêm không sao. Văn hóa trong đạo của CJ có một cái câu: What God has joined together, let no man put asunder. Có nghĩa là một thứ gì mà ông trời đã ghép với nhau, đừng để con người nào tách nó ra. Các bạn khán giả đừng cố nghe mấy bạn Tây này nói. Anh nhớ câu đấy là những gì Thiên Chúa đã tác hợp thì con người không được phép chia lìa. Ý của em là thế. Đoạn đấy là em lươn khươn chứ còn hai chị em nó ngủ với nhau thừa sức, còn em xuống phòng dưới mà ngủ. Đơn giản là bởi vì bố bạn các em cũng rất là thoải mái. Đấy mới là vấn đề. Em kiểu ngạc nhiên ấy, kiểu hai người mà yêu nhau đúng không? Thì thời gian để gặp nhau nó rất là nhiều. Có mỗi một đêm thôi, thế mà lại cứ dính với nhau ấy. Ví dụ sau Pikachu lại cười, tức là em gặp thực tế rồi. Ví dụ thôi, nhưng mà nếu Salim và Pikachu yêu nhau và nếu Salim muốn thăm Mika ở bên Nga và Salim muốn ngủ với bố của Mika, Salim sẽ ngủ với bố. Không, Salim sẽ ngủ ở khách sạn đấy. Nhưng mà không có. Tại sao Mika cười? Bởi vì bố của Mika là rất là cao, rất là to, giống như Victor nhưng mà béo một chút xíu và rất là nói như vậy. Thôi mình chạy chuyện này đi anh ơi. Bây giờ chơi game. Chúng ta sẽ chơi game lần đầu ra mắt. Vâng, thưa hai họ, như vậy là buổi ra mắt đã diễn ra thành công tốt đẹp và đây là hậu quả, là hệ quả của buổi ra mắt đấy. Chúng ta có rất nhiều bát đũa, hai đội chơi của chúng ta là hai bàn đây. Các bạn sẽ phải phân công nhau là gì? Một người sẽ phải đi găng tay để dùng nước rửa chén, rửa cái bát này. Một người ngồi tráng cái bát mà vừa rửa đấy vào cái chậu nước sạch. Và sau đó thì một người phải lau khô và xếp cái bát ấy lên. Làm sao phải xếp theo hình tháp thì nó mới thử thách. Anh ơi cho em hỏi, nhà ai vừa ăn cỗ? Đây là toàn bộ bát đũa của chương trình ăn trưa. Mình để nguyên lại, không thuê người rửa và để bây giờ làm phần chơi luôn. Em xin phép cho em gọi bên make up ơi, cho anh làm món cái. Em có món em không dựa được. Hôm nay thì em sẽ không có làm cái vai bình luận mà hôm nay em sẽ làm mẹ chồng. Mẹ chồng. Dạ. Em sẽ giám sát như này đúng không? Vâng, em sẽ giám sát. Trò chơi lần đầu ra mắt xin giới thiệu nhân vật. Harry Won trong vai mẹ chồng, Salim, Dennis, Victor trong vai dâu rể 1, CJ, Mika, Amber trong vai dâu rể 2. Trò chơi xin phép bắt đầu. Chúng ta sẽ có 3 phút. Thực ra cũng không nhiều lắm ấy, em có thể rửa hết được mà. Salim là người rửa chân. Hai người xem. Yeah. Mika, let's go. Cái này, cái gần hơn không phải cái này. Vợ ơi. Logic. Vợ ơi à. Vợ ơi à. Pikachu ấy. Victor chuẩn thì bị sẽ phải chưa? ngồi Bên đây chậu quá kia, chậu sung ngoài rồi, cùng. bên đây sao chậm quá vậy? Đây. Nó thấp quá làm sao ngồi được. Cái gì vậy? Ông thấp quá cũng phải chịu. Cũng phải ngồi, về quê như này là phải ngồi hết. Đừng có kêu. Ôi ôi, chứ thằng kia đi ngồi đâu. Kính thưa quý vị, như vậy là ai cũng chuẩn bị xong hết rồi và bây giờ kết quả ai giành được chiến thắng 3 phút sau chúng tôi sẽ công bố. Và bình tĩnh. 3, 2, 1, bắt đầu. Lâu đâu Mika cái này chứ. Rửa cái này. Đưa CJ. Tránh ra. Chỗ này là tai bay vạ gió đấy, đề nghị là mẹ chồng tránh ra và ban giám khảo tránh ra.
Rồi, kiểm soát luôn nhá, ban giám khảo. Em là trọng tài, em kiểm soát luôn cho anh là ai là rửa bẩn nhá. Ai rửa bẩn? Ai rửa? Sạch sẽ chứ con ơi. Trời ơi, nó dơ quá con hả? Rồi, nhẹ nhàng thôi em. Rồi. Sao nó rửa toàn đĩa nên nó không rửa bát à? Rồi, rửa bát. Ui giời, cái này dơ quá. Quá. Chưa xong. Salim phải nói là rất chuyên nghiệp. Anh ta tay to, cầm chắc, chọn những cái to và sau đó đưa cho Dennis sẽ tráng lại. Tráng thì rất nhanh. Rồi, sau đó là đến Victor. Victor thì cái đĩa này thì cũng nhỏ so với Victor thôi, không phải vấn đề. Bên này thì có vẻ là tốt hơn. có thể thấy là Victor tuy là cồng kềnh một chút nhưng mà anh đặt bát rất là dịu dàng và khéo léo. Để cái nào con ơi. Con mẹ ơi, chết rồi. Thế làm sao mà Amber lại cười? Cái mặt của CJ. Có cái mặt của CJ thì ok, thế mặt nó kệ đấy. Là em chỉ dùng máy rửa bát thôi. Salim làm sao? Chà, Salim là cái tư thế này ở Việt Nam người ta gọi là chim đậu trên cọc nhọn. Được, cách của Salim quá khó luôn. Anh nói thật là đứng được như em một lúc nữa là kéo chuột rút chân đấy. Đây nó giống như tập yoga đó. Mà nằm ở ghế. Vậy đó. Amber đang thể hiện khả năng cân bằng của mình khi cô ấy đang cân bằng một đống bát kia. Không có bể đâu. Không đừng bể có làm đâu em hồi hộp. Chồng ơi, anh thấy là con dâu nào là được nhất kìa? Anh thấy là anh Quickly, đây con này được này, con dâu này được này. Hết rồi. Có thể thấy là chiến thuật của đội CJ khá thông minh khi mà các bạn ấy chọn toàn cái nhỏ để rửa cho nó nhanh. Trong khi đội của Victor vì chắc là chọn theo size của Victor nên là toàn chọn bát to để làm. Ở đây chúng tôi không có quan tâm thắng hay thua đâu. Xin mời Sĩ Thanh, em sẽ đếm giúp anh. 1, 2, 29, 30. 30 cái, tuyệt vời. Ở đây nhiều quá ta. Đây. 1, 2, 22. Đội này bây giờ mới hiện nguyên hình này, hóa ra là toàn bát nhỏ để ở dưới. 28, 29. Cái này vô. Cái này vô. Cái này dơ bỏ qua. Ok, không sao. 32, 33, 34. 34 cái kể cả một loạt. Rồi. Xin chúc mừng đội của Victor, Dennis và Salim. Còn rất cảm ơn là Mikachu, Amber, CJ, các bạn đã rất nỗ lực trong trò chơi này. Tuy nhiên các bạn không thể chuyên nghiệp bằng đội kia được. Nhưng mà anh có thấy có một cái gì đó nó rất là ý nghĩa ở đây. Nếu như mà đàn ông, cả phụ nữ hỗ trợ nhau trong việc rửa bát và làm việc nhà, em nghĩ là có thể hoàn thành những cái việc đó một cách rất là nhanh và rất là hiệu quả. Rồi, dù sao tất cả nhà cùng cho một tràng pháo tay để cảm ơn hai đội. Rất tuyệt vời. Và kính thưa quý vị, hôm nay thật sự thì rất là vui và thông qua hôm nay thì mình cũng hiểu được những cái vấn đề liên quan tới ra nhà mắt nó quan trọng như thế nào. Nói chung là không có một cái nào mà đúng hoặc là sai, đó chỉ là nó khác về quan điểm mà thôi. Vâng. Và hôm nay cũng rất là cảm ơn Sĩ Thanh đã đến với chương trình. Hôm nay thì em đến đây là tham gia một cái chương trình mà em cảm thấy rất là thú vị. Và em được các bạn nhiều nước chia sẻ để em hiểu được là ở mỗi quốc gia thì có những cái phong tục và tập quán khác nhau, cũng như thói quen, cũng như mỗi cá nhân thôi tính cách cũng đã khác nhau rồi, dẫn đến cái suy nghĩ và hành động nó cũng khác nhau. Nhưng mà em cảm thấy là bản thân mỗi người làm gì để cho mình cảm thấy hạnh phúc, vui vẻ, thoải mái là được. Vâng, xin cảm ơn Sĩ Thanh với lại thông điệp rất là hay. Chúng tôi cho rằng là mọi cuộc ra mắt nhìn chung cũng chỉ là để chúng ta bắt đầu cho một gia đình mới. Tất cả đều mong cầu hạnh phúc. Nên là dù các chàng trai, các cô gái có thể hơi hồ một chút, các gia đình có gia đình thì khó tính, có gia đình thì dễ tính. Tùy các gia đình, tùy các chàng trai cô gái. Nhưng hãy nhớ chúng ta làm việc đấy là để hướng tới một hạnh phúc. Nên là cứ hạnh phúc thì chúng ta hãy làm. Và cũng đừng khó khăn quá, cũng đừng sợ hãi quá. Cũng đang mùa cưới rồi. Chúng tôi cũng rất mong nhiều đôi kết hôn với nhau rồi thành lập các gia đình mới, xây dựng các tế bào hạnh phúc cho cả xã hội này. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.